Hôm nay em sẽ hướng dẫn cho mấy chị đội mẫu nguyên đầu thời trang nha. Đó, mẫu nguyên đầu nó sẽ có mấy cái kẹp nha mọi người. Cái này mình bỏ mấy cái kẹp ra giùm em. Lâu ngày nó có giãn form thì mình có thể móc cái dây tăng đơ vô nha. Đó, bên đây một nấc thì bên đây cũng một nấc giùm em nha. Rồi khi mấy chị đội á, ví dụ tóc ngắn như của em á, thì mấy chị chỉ cần cột lại thôi, hoặc là mình sử dụng lưới chùm đầu nha. Đó, mình để lên thì mình canh nè, cái ngôi thật với cái ngôi giả nè. Khi mình để lên nha, mình canh ngôi thật với ngôi giả giùm em bằng nhau. Đó, mình giữ phần trên đỉnh này lại giùm em. Đó, mình kéo xuống là cái tay mình nhét cái phần tóc ngắn của mình lúc nãy giờ vào trong cái lồng nha. Đó, mấy chị nhét vô trong cái lồng giùm em. Đó, mấy chị chỉ cần nhét xong mấy chị kéo xuống cái tóc tới trước nè. Đó là mình căng chỉnh nha. Đó, mình căng cho hai bắp tay hai bên đều giùm em nha. Đó, ngôi tóc ví dụ mình muốn trán thấp hay trán cao là mình kéo xuống tùy theo ý mình nha. Đó, khi mấy chị đội đó là phải có một lớp tóc thật của mình phía trước này là nha mấy chị. Đó, nó hở ra thì nó đội lên hất lên luôn, nó sẽ tự nhiên hơn nha. Rồi ok hết, mình đè cái kẹp giùm em. Đó, tại vì cái lúc mà mình gắn lên đó mấy chị là mình đã cào cái tóc thật nhẹ mình vô trong rồi. Đó, là mình chỉ cần đè xuống nó sẽ ôm sát luôn nha. Đằng sau này có một kẹp mấy chị cũng bấm vô giùm em luôn. Đó, vậy là xong rồi, mình được nha.